Quy Cá Mập nè, Bin MV nè, khoa Nha Trang. Ok, bữa nay cuối tuần anh em rảnh rỗi làm vòng chơi ha, trời nắng mát mẻ. Bữa nay không, bữa nay mình chương trình mình đi San Felipe trở về Hamilton. Dạ. Bin ôn lại kỷ niệm ha. Sáng order này chẳng order nhớt luôn à. Dạ. Yeah. Nhớt thì về trước, nhớt order Amazon gì chứ. Máy chạy rồi không? Chạy nãy giờ 2 mấy giây rồi. Này đi 300 phải không? Này đi 300. Ừ. Nói đi. Nói kêu nó chạy thẳng lên San Felipe đi. Anh Trương nè. Kêu nó chạy thẳng lên San Felipe đi. Alo em có đi được không? Nó vô nhà rồi em thấy nó nghe dắt tiếng xe ra rồi. Ok. Nó mới về, nó mới đi đâu về? Nó chở má nó đi đâu? Đợi giờ 5 phút nó đang dắt xe. Nó mới đâu về? Hình như cái màu cam là tụi mới lên nè đang. Đâu? Lên mấy hôm nay lâu rồi. Hôm bữa thằng kia đi đâu có đâu. Rồi chạy rồi. Rồi. Hướng như đó. Thôi. Mình thích. Bây giờ không có thời gian phe nữa đâu. Ừ. Bờ vai ơi đừng quá nghiêng khiến cho lòng anh tan nát. Có xe. Không, chờ mấy xe này lên. Ừ. Tại mình đi nguyên đò mình phải chờ như vậy, còn nếu mà mình đi một mình giọt, hiểu không? Ừ. Lâu Chuông chạy thử cái 300 á, giờ mình thấy phê ghê á. Ừ. Rồi Quy chạy trước nha. Quy chạy cái đường này từ từ thôi. Đi trước dẫn mấy đường đi từ từ thôi. Lên đây đi đúng ngay tí xíu, hai người kia cũng không có đấy. Đi từ từ lên. Chạy đi. Chạy hết. Lên luôn. Trời ơi. Bữa nay là chủ nhật. Lên đi, chạy từ từ lên thôi Quy, có mà mấy cái anh cũng mới á. Đúng rồi. Cứ đi dẫn theo, đi đòn á, đừng có đi riêng lẻ. MT đẹp thế. Bữa nay anh Tuấn MT chạy xe của mình ha.
bị phe rồi, bây giờ không có thì giờ ở đâu. Ê mà hồi tới đường quẹo quá, vô trước nha, vô trước để cho người ta biết. Qua Nha Trang nè, đứng MT đẹp chưa. Lâu lâu chạy 300 thử thì thấy đã, vô mấy cái đường này thấy nhẹ nhàng quá. Qua đi, qua đi, qua đi, qua đi. Qua luôn. Rồi vô tới cũng là cung đường cũ thôi. Bữa nay thì cũng có khoảng 1, 2, 3, 7 anh em đi. Thắng lại, thắng lại. Mắc kẹt cái xe hơi. Bữa nay anh Hoàng anh rảnh công việc thì anh cũng đi với tụi mình á. Bờ vai ơi đừng quá nghiêng nghiêng khiến cho lòng anh tan nát. Người yêu ơi đừng quá run run để cho hát cho nghe bài ơi. Thằng nào nó chạy
chạy xe làm construction ở đây đổ cát nè, phải không? Chắc làm nhà nè. Vô thưa nói con Quy, kỳ quá hả? Xe Quy nó có báo số đang chạy không biết số mấy luôn không kìa. Không coi thì sao được. Mình chạy mình biết rồi phải không? Đúng 300 nhận chạy đã thiệt. Rồi cái mập bị gì nè? Dạ. Cái mập nó làm dữ quá Quy ơi. Anh lên sau lưng em á, cứ bị chạy. Đây có cái cua xuống nè, thả dốc nè, đầu đổ xuống vậy nè. Đó, thẳng một em đi luôn đó. Qua đây cái tấp qua lại cái nữa thấy không, đã không? Ngã ba Huyền Thoại. Đụng chết cha bây giờ nè. Dạ nghe. Anh Tấn cho cảm giác chạy lại thì thấy sao? Chạy mô tô Mỹ thấy sao? Chạy Mỹ hả? Datsuki. Datsuki hả? Good mà phải không? Đậu đâu cũng được. Sát vô lại. Đúng mà. Tối giờ gần xí nào hết đưa hết cho em về em mồi làm ra có cái cách thôi chứ đủ mỗi lần đi mất cả tiếng đồng hồ. Mất hết rồi. Mà mình chỉ phe được với thằng Vĩnh Long mà. Mấy kia là mất hết. Tối giờ thì nó dính nhau á thì nó mới kéo từ trên xuống dưới xa cỡ nào. Nó phe đó là theo bà em coi á là nó phe vậy nè. Một thằng này phe với thằng này. Đúng rồi. Xong á thằng này phe với thằng này. Rồi tới thằng kế phe lại với thằng này thì nó mới ấy. Xong rồi sau đó thì mới phe hết luôn. Nó tự động là nó sau này nó liên lê hết rồi. Nó cái nào phe rồi là nó nhớ. Vô trong đi, vô trong. Một hồi mình vòng lại cái đổ lên trên kia. Bữa bạn Hiền mình ở đây mới cũng làm một chầu trên đó rồi đó. Sao đâu còn có thuốc ở đây nữa. Dĩ nhiên nó ôm hơn mà hút chứ. Có lý vậy? Thèm cái này phải. Đây đéo bán đâu. Sao qua nhớ mua mấy cây mà. Thuốc gì vậy? Thuốc gì? Thuốc con mèo xanh nè. Có. Em cho số điện thoại có. Kêu nhờ mua. Ông gọi của thằng đi Prius rồi thôi cha. Chậm quá. Quy nãy em mới nói gì em nói lại Quy. Em nói cái thuốc the này bóp cái đầu nó đó. Cái đầu nó phải bóp mới the được, còn nếu không bóp là không giờ. Phải bóp vô. Cái độ này ngắn lắm, hồi mình đi đoạn kia xa hơn. Bây giờ nó tại vì cho anh một cái cảm giác lại trước cái đã. Hồi cái mình đi cái đường nó hơi khó hơn tí xíu. Xa là bữa em Quy nó đi đáy bậy rồi kìa em ơi.
có 10 đồng à. Cầm rồi đấy. Dày hơn thì mắc hơn nhưng mà đâu cần thiết đâu. Phải có 1 lần 2 lần. Mà tê tóc Ê, mạnh không? chạy xe lên đây Huy ơi. Tóc mạnh không? Tóc mạnh không? Em nói chuyện với Trương rồi. Về tính sao đi anh Hoàng ơi. Bây giờ anh phe được với mấy này không? Anh có nói chuyện được với nào không? Nói chuyện với thằng gì á? Quy hả? Huy à? Ừ, nói chuyện với Quy được rồi. Với Trương. Nóng quá. Đi xăng xeo phải không anh Trương? Đúng rồi, chạy xuống dưới là có cái xăng xeo á. Sao có biểu cảm nghĩ 300. Ngon. Ừ. Ngon mà muốn ói luôn. Ủa gắn xe vô hả? Qua gắn xe sờ vô lại chứ cái bao á. Qua gắn bao vô lại chứ. Xe cá mập nó chuẩn bị bán, còn nào mua bán luôn. Bán hết luôn, đổi GS. Rồi anh em vòng lại đi cái núi khác ha. Nghe không nghe hết nghe rồi. Em nhấn vô cái nghe không, nghe đó. Nghe đó, cắt cái anh nghe bài của em cắt đi hả. Thẳng luôn, thẳng hoài luôn, thẳng hoài không có quẹo đâu á, cái đường này đi thẳng hoài luôn. MV chạy đá số khỏi cần bóp côn luôn ha, ghê ha. MV có khuyết ship luôn, ghê thiệt. Ô 300 chạy cũng đâu cần bóp côn đâu. Đi thẳng hoài. Không, người nói anh Quy. Lấy cái lên phải á, là chạy sẵn hồi xuống gặp cây xăng xeo ghé vô. Quy biết cây xăng đó mà không? Đi kìa bé ba. Ủa 300 này có mấy số ta? 5 số hả?
Có chạy xe màu trắng hả? Đậu đây nè, đậu đây nè. Không cần đổ quay đầu lại, không cần đổ quay đầu lại. Còn nhiêu pin hả? Vòng đâu lại, vòng đâu. Thôi ra đây nè, ra đây quẹo phải. Chạy thẳng bài gặp đường Wimpy quẹo phải luôn. Đi theo không? Đi lên cuối nhà anh Phan á. Và lên tới đó là vừa qua cái top side qua nhà anh Phan là ok, anh em ok rồi đó.